Thưa quý vị, tháng này, thị trường tài chính toàn cầu đã chấn động khi Cục Dự trữ Liên bang Mỹ, Fed, quyết định cắt giảm lãi suất thêm 25 điểm cơ bản. Đây là một động thái được kỳ vọng sẽ bơm thêm sinh khí vào nền kinh tế, nhưng điều bất ngờ đã xảy ra. Trái với dự đoán của nhiều nhà đầu tư, giá vàng thế giới không bay cao mà lại có một cú trượt dốc bất ngờ, lao về sát mốc 3.633 USD ounce chỉ trong một vài giờ giao dịch, sau khi đã chạm đỉnh lịch sử 3.707 USD ounce ngay trước đó. Hàng triệu người, từ những nhà đầu tư cá nhân nhỏ lẻ đến các quỹ đầu tư lớn, đều đặt ra một câu hỏi: tại sao lại thế? Liệu chu kỳ tăng giá của vàng đã kết thúc? Hay đây chỉ là một cú hích cần thiết trước khi bong bóng vàng thực sự nổ tung? Rất nhiều người đã vội vàng bán tháo, còn số khác thì lại đang đứng trước một cơ hội lịch sử. Liệu đây là bẫy hay là cơ hội? Trong video chuyên sâu này, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách những nguyên nhân sâu xa đằng sau cú sốc này. Và quan trọng hơn, tôi sẽ đưa ra những dự báo và lời khuyên giúp bạn đưa ra quyết định đúng đắn nhất trong giai đoạn đầy biến động này. Và đừng bỏ lỡ, bởi vì phần hay nhất, yếu tố bí mật định hình xu hướng vàng trong nửa cuối năm 2025 sẽ được tôi bật mí ở cuối video. Câu chuyện mà tôi muốn kể cho các bạn ngày hôm nay không phải về một tập đoàn lớn, mà là về một người bạn, người học trò cũ của tôi tên là An. An là một người rất cẩn trọng, anh ấy luôn tin rằng vàng là kênh trú ẩn an toàn tuyệt đối. Suốt từ đầu năm 2024, khi vàng chỉ mới ở mức 2.200 USD ounce, An đã bắt đầu tích lũy. Anh ấy tin vào một kịch bản đơn giản: Fed sẽ cắt giảm lãi suất, đồng USD sẽ yếu đi và giá vàng sẽ bay cao. Cứ mỗi khi giá vàng tăng thêm 100 đô la, An lại ăn mừng. Tầm nhìn của anh ấy thật sự rất sáng suốt và đúng đắn. Vàng liên tục lập đỉnh mới, từ 2.500, rồi 2.800, rồi vượt 3.000 USD ounce. An càng thêm vững tin. Thế rồi, cái ngày Fed tuyên bố cắt giảm lãi suất 25 điểm cơ bản đã đến. An thở phào nhẹ nhõm, anh ấy tin rằng đây chính là chất xúc tác cuối cùng để vàng chạm mốc 4.000 USD ounce như các chuyên gia vẫn dự đoán. Nhưng ngay sau thông báo, giá vàng lại có cú đảo chiều không ai ngờ tới. An chứng kiến tài khoản đầu tư của mình mất đi hàng chục triệu đồng chỉ trong vài giờ. Anh ấy hoang mang, bàng hoàng. Anh gọi cho tôi, giọng đầy lo lắng: giáo sư ơi, em đã làm gì sai? Mọi lý thuyết đều chỉ ra vàng phải tăng, tại sao thực tế lại đi ngược lại? Câu hỏi của An không chỉ là của riêng anh, mà là nỗi lòng của hàng triệu nhà đầu tư khác. Và đó chính là lúc chúng ta phải nhìn sâu hơn vào thị trường, vượt qua những quy luật tưởng chừng như đã định sẵn. Điều mà An và nhiều người khác đã bỏ lỡ không phải là một nguyên tắc cơ bản, mà là sự phức tạp, đa chiều của một nền kinh tế toàn cầu, nơi mọi thứ không đơn giản là 1 + 1 = 2. Để trả lời cho câu hỏi của An và của tất cả các bạn, chúng ta cần phải phân tích 3 yếu tố cốt lõi đã chi phối thị trường vàng trong giai đoạn này. 1. Phản ứng mua tin đồn, bán sự thật, tác động tâm lý thị trường. Yếu tố đầu tiên và cũng là nguyên nhân trực tiếp nhất chính là tâm lý thị trường. Đây là một quy luật gần như bất biến: mua tin đồn, bán sự thật. Trong suốt nhiều tháng qua, thị trường đã liên tục mua vào vàng với một kỳ vọng duy nhất: Fed sẽ cắt giảm lãi suất để hỗ trợ nền kinh tế đang có dấu hiệu suy yếu. Chính sự kỳ vọng này đã đẩy giá vàng tăng phi mã từ đầu năm, tích tụ một lượng lớn lợi nhuận trên thị trường. Và rồi, khi thông tin chính thức được công bố, điều mà thị trường đã dự đoán từ lâu đã trở thành sự thật. Một bộ phận lớn nhà đầu tư, đặc biệt là các quỹ phòng hộ và những người lướt sóng ngắn hạn, đã ngay lập tức chốt lời. Hành động bán ra ồ ạt này đã tạo ra một áp lực cực lớn, lấn át hoàn toàn những tín hiệu tích cực khác và khiến giá vàng quay đầu giảm mạnh. Cú giảm này không phải là dấu hiệu của sự yếu kém, mà chỉ đơn giản là một pha điều chỉnh kỹ thuật, một sự giải tỏa tâm lý sau một thời gian dài bị dồn nén. 2. Tín hiệu diều hâu ẩn giấu của Fed. Yếu tố thứ hai, tinh vi và ít được chú ý hơn, chính là thông điệp diều hâu ẩn giấu trong cuộc họp của Fed. Dù đã cắt giảm lãi suất 25 điểm, một hành động mang tính bồ câu, nới lỏng, nhưng Chủ tịch Fed và các thành viên lại phát đi một tín hiệu khá cứng rắn về lộ trình chính sách trong tương lai. Cụ thể, trong biểu đồ dot plot, biểu đồ thể hiện dự báo lãi suất của các thành viên FOMC, họ chỉ dự kiến sẽ cắt giảm thêm một lần duy nhất trong năm 2026. Con số này thấp hơn rất nhiều so với kỳ vọng của thị trường, vốn đã định giá cho ít nhất 2 đến 3 lần cắt giảm nữa. Thông tin này đã khiến đồng USD, vốn đang chịu áp lực, bất ngờ hồi phục mạnh mẽ. Cùng lúc đó, lợi suất trái phiếu kho bạc Mỹ cũng tăng lên. Khi đồng USD và lợi suất trái phiếu tăng, chúng tạo ra một lực cản đáng kể đối với giá vàng, bởi vàng là một tài sản không sinh lời.
Những nhà đầu tư vốn đang nắm giữ vàng để phòng ngừa lạm phát và suy thoái, nay lại thấy kênh đầu tư mang lại lợi tức là trái phiếu trở nên hấp dẫn hơn. Chính sự dịch chuyển dòng vốn này đã tạo ra một áp lực bán tháo thứ hai, đẩy giá vàng xuống sâu hơn. Điều này cho thấy chính sách tiền tệ không chỉ là con số mà còn là thông điệp, là kỳ vọng của thị trường. 3. Yếu tố ẩn giấu, sự thay đổi cấu trúc nền kinh tế vĩ mô. Và bây giờ, chúng ta đến với yếu tố quan trọng nhất, thứ mà tôi đã nhắc đến ở đầu video. Đây không phải là một sự kiện nhất thời, mà là một sự thay đổi cấu trúc sâu sắc hơn của nền kinh tế toàn cầu. Trong quá khứ, khi Fed cắt giảm lãi suất, đó thường là dấu hiệu của một nền kinh tế đang bước vào suy thoái. Khi ấy, lạm phát giảm, đồng USD yếu đi và các nhà đầu tư sẽ đổ xô vào vàng như một kênh trú ẩn an toàn. Giá vàng vì thế sẽ tăng một cách bền vững. Nhưng bối cảnh hiện nay lại rất khác. Cú cắt lãi suất này đến trong một môi trường mà áp lực lạm phát vẫn còn hiện hữu và nền kinh tế Mỹ, dù có dấu hiệu chậm lại, vẫn cho thấy sự kiên cường đáng kinh ngạc. Điều này khiến các nhà đầu tư lớn, đặc biệt là các ngân hàng trung ương, có một tầm nhìn dài hạn hơn. Họ vẫn tiếp tục mua vào vàng để đa dạng hóa dự trữ, nhưng họ không vội vàng. Bên cạnh đó, một yếu tố mới nổi lên là sự gia tăng của các căng thẳng địa chính trị và thương mại toàn cầu. Điều này khiến cho vàng không còn chỉ là một kênh chống lạm phát, mà còn là một công cụ phòng ngừa rủi ro chiến lược. Dòng tiền lớn từ các quốc gia, các quỹ đầu tư lớn vẫn chảy vào vàng, nhưng với một tốc độ ổn định, không ồ ạt như khi có tin đồn. Vậy nên, cú giảm giá vừa rồi không phải là sự kết thúc, nó chỉ là một pha lấy đà. Thị trường đang tái định vị lại, loại bỏ những nhà đầu tư ngắn hạn và củng cố nền tảng cho một đợt tăng trưởng bền vững hơn trong tương lai. Dựa trên phân tích này, và với việc thị trường dự báo khả năng cao Fed sẽ cắt giảm lãi suất thêm một lần nữa trong những tháng cuối năm 2025, kịch bản giá vàng tiếp theo sẽ không đơn giản là một đường thẳng đi lên. Nó sẽ là một hành trình đầy biến động, nhưng với xu hướng tăng trong dài hạn. Tóm lại, cú trượt giá của vàng sau quyết định cắt giảm lãi suất của Fed không phải là tín hiệu của sự sụp đổ. Nó là sự tổng hòa của ba yếu tố: tâm lý chốt lời của thị trường, thông điệp diều hâu ẩn giấu của Fed và sự thay đổi cấu trúc của nền kinh tế vĩ mô toàn cầu. Rất nhiều người đã hoảng loạn và bán tháo, nhưng những nhà đầu tư có tầm nhìn dài hạn đã hiểu rằng đây là một pha điều chỉnh cần thiết. Nếu Fed tiếp tục cắt giảm lãi suất thêm 25 điểm nữa trong năm nay, rất có thể chúng ta sẽ chứng kiến một kịch bản tương tự, một cú tăng giá nhẹ ban đầu, sau đó là một pha điều chỉnh kỹ thuật. Nhưng về mặt dài hạn, xu hướng tăng của vàng vẫn sẽ được duy trì. Giá vàng hoàn toàn có thể vượt qua mốc 3.800 USD ounce và hướng tới những đỉnh cao mới. Bởi vì vàng không chỉ là một hàng hóa, nó còn là một biểu tượng của sự ổn định, là một công cụ phòng ngừa rủi ro trong một thế giới đầy biến động. Đầu tư không phải là trò may rủi, mà là cuộc chơi của tri thức, của tầm nhìn và của sự thấu hiểu. Trong một thế giới đầy biến động, việc cập nhật thông tin và phân tích chuyên sâu là chìa khóa để bảo vệ tài sản và nắm bắt cơ hội. Nếu bạn muốn có những phân tích tài chính chuẩn xác nhất, không chỉ dừng lại ở bề nổi mà đi sâu vào bản chất, hãy đăng ký kênh Trí tuệ Tài chính ngay bây giờ. Chúng tôi cam kết sẽ mang đến những kiến thức tinh hoa, những câu chuyện thực tế và những lời khuyên hữu ích để bạn trở thành một nhà đầu tư thông thái. Hãy cùng chúng tôi xây dựng một cộng đồng đầu tư vững mạnh, nơi chúng ta cùng nhau học hỏi và phát triển. Đừng bỏ lỡ những video tiếp theo, những phân tích chuyên sâu nhất sẽ được chia sẻ tại đây.